anh lên xong là em với anh đi sang nhà em nhá. Không đi đâu. Đi sang đấy nói chuyện với bố em đi. Em đi em nói chuyện nói kiểu gì? Đi theo xong là đi ra đấy là ở luôn đấy, không về đâu. Không đi đâu. Đi ra kia thì giải quyết được cái việc gì? Bố em không nói thế đâu. Đi ra kia thì Bà lên trên nhà nằm nghỉ ngơi đi. Bà mệt, ngồi cả buổi sáng mệt. đi ra kia thì mất công bố lại À mẹ lên rồi. Ba mẹ. Vâng. Cháu ơi, cháu lên rồi, mày có. Có việc gì bà vào nhà nói. Vâng. Đang chờ mẹ này từ nãy giờ. Có những việc lên được đấy, con à. Mẹ ngồi đi. Thế con gọi mẹ lên có chuyện gì? Để cho mẹ xem nào, lúc nãy thấy bảo ông ngoại về đón cái Mận đi rồi, đi về nhà rồi. Đó từ hôm qua rồi. Đón từ hôm qua rồi á? Thế mà hôm nay con mới gọi mẹ. Con sáng nay con đi làm về con mới biết chuyện chứ. Cả đêm qua ngoài làm việc có để ý đến điện thoại đâu. Bây giờ là Mận thì về trên nhà bố rồi, con đi nói chuyện về rồi. Hai vợ chồng bố là có vẻ như kiểu giận nhau hay cãi nhau về cái chuyện của con với Mận sao ấy. Con đi đấy con chả dám vào nhà đâu. Thế á? Bố Mận ra nói mấy câu xong là đi vào trong nhà rồi. Đây con mới về con mới gọi mẹ rồi. Lên hộ con xem là kiểu gì bây giờ. Còn cái Sinh nữa, con đang dự kiến là bây giờ là cho cái Sinh đi theo mình ra đấy, xong là cho ở đấy luôn đi. Không được cũng phải nói căng một chút với bố của Sinh ấy. Đợt vừa rồi mẹ con đưa đi ra đấy xong lại đưa vào đây. Mà đi cho ở nhà trọ thì không chịu. Bây giờ mà về bên đấy ở với bố mà không chịu là chỉ còn một cách duy nhất là cho đi ở nhà trọ thôi. Chứ ở nhà con thì con không cho ở nữa đâu. Con ạ, thì con làm cách đấy thôi. Bây giờ bố của con dâu của Mận ấy, kiểu lòng con thì bây giờ sao đón được Mận về. Bây giờ cháu Sinh cũng thế thôi. Thứ nhất là cháu đi ở với bố. Thứ hai, cháu không đi với bố thì cho con trai bác đi tìm chỗ cho cháu ở thôi. Trọ thôi. Bây giờ là bố của Mận hiểu lầm chỗ chuyện của con rồi. Giờ Đấy, cứ nghĩ là con với Sinh là thích nhau, là yêu nhau, xong là có con với nhau, đưa nhau về đây ở. Xong là bây giờ là đưa con gái về. Đấy, như thế chẳng hiểu lầm rồi. Giờ mà cứ để như thế là không được đâu. Mận ở trên đấy bà mẹ kế cũng đâu có thương gì đâu. đúng rồi, con nói đúng đấy. Từ Con trước, lên con hỏi Mận, Mận còn bảo là bà mẹ kế hay chửi người đấy. từ trước thì bà có thương Mận đâu con. Giờ chắc không được đâu. Bây Giờ giờ em đi theo anh đi xuống nhà bố em đi. Nói chuyện xong là em cũng ở đấy luôn đi, đừng về nữa. đúng rồi, Hiểu cháu cho ạ. gia đình anh một chút. Không phải là này, không phải là gia đình bác bỏ cháu đâu. Bây giờ là vướng thế này thì ông ngoại kia là hiểu lầm con trai của bác thì đón con gái về thôi, thì bây giờ cháu thông cảm cho gia đình bác. Không phải là để cháu đi ở với bố là bên bác đây bỏ cháu là không bỏ đâu, vẫn là lấy tiền, vẫn cho mọi thứ cho cháu đầy đủ hết. Em chỉ cần ra khỏi nhà anh xong em ở chỗ nào đấy thôi, để cho anh còn đón vợ anh về. Bây giờ bụng em to như thế này rồi anh bắt em ở đâu? Đâu đến nỗi đâu. Em tự chăm sóc. 3-4 tháng làm gì đã to đến quá đâu mà. Đi về bên đấy ở với bố thì nhà sạch đẹp, ở chả thoáng hơn. Thì bây giờ anh với mẹ cứ đi nói chuyện với bố em trước xem nào. Bây giờ đưa nhau đi ra đấy không thì nó bố lại không cho, lại đưa em về đây. Thôi con ạ, bây giờ Sinh đã nói thế rồi, con với mẹ lên chỗ nhà bố của cháu Sinh thôi, xem mà ông có cho cháu Sinh ở không. Nếu mà không cho ở thì cháu Sinh cũng phải chấp thuận là con đi tìm chỗ trọ cho cháu Sinh thôi. Bây giờ đấy, thế thôi. Anh phải vậy thôi. Thế bây giờ anh với mẹ anh đi sang nhà em nhá. Nói chuyện với bố em, nếu mà được là anh quay về anh đón em đi về nhà em ở nhá. Anh đi hỏi đi, hỏi được thì em về.
Sang bên đấy là không phải là anh cho em ở đấy xong là không chăm lo gì đâu. Anh vẫn có trách nhiệm đàng hoàng, đầy đủ. Chẳng qua là em không phải ở đây đâu. Ở đây là ảnh hưởng đến nhà anh này, bà này, vợ anh này. Suốt ngày thì tiếng cười chẳng có. Chỉ có cãi vã nhau rồi là làm nhau trêu chọc bà để cho bà không vui. Nhiều cái nó không được tiện cho lắm. Nhá. Anh cứ đi hỏi xem có được không. Thôi mẹ mình đi. Ai phải có việc lý bài ra chứ. Bà lên trên nhà nghỉ ngơi đi. Ba lên ra nghỉ đi. Bà bây giờ chỉ nghỉ ngơi thôi, em bé thì Mận đưa về rồi. Bà cứ lên nhà nghỉ đi. Em ở nhà nhá. Nhưng mà bà cũng đừng buồn quá mà. Cháu xem mọi cách lấy được con dâu của cháu về nhà nhé. Bà lên trên nhà nghỉ ngơi, cháu đi với mẹ cháu đi. Bây giờ bắt đầu đi nghĩ cách để đưa cái con câm kia về. Anh bảo không xì tình sao. Nhưng mà tôi cũng bảo lâu. Nói chuyện không biết nói chứ. Bây giờ hai mẹ con anh bảo đi sang nhà mình rồi. Hay là bây giờ mình tranh thủ lên trên kia, bên nhà của con Mận kia, mình đi nói với bố con Mận rồi. Hai mẹ con anh bảo đi ra đấy bàn chuyện cưới xin, chuẩn bị bỏ cái con Mận này. Đã thế mà em giàu lắm. Sớm với họ lại về. Bà ở nhà nhá. Cháu đi chơi đi. Cháu đi chơi. Chán làm gì. Đây, tìm cho họ về xuống. Không thấy một cái nhà họ như ngược. Wow. Đấy. Chị nhá. Đó. Vâng, chào chú. Này có việc gì đấy? Ra đây là có việc gì đấy? Về đây với bác thì chuyện con cái của bác thôi. Vấn đề nó vẫn thế được cái gì mà phải lên tận nhà. Cái nọ nó lên nhà rồi này. Thằng nhà nó không chỉ ở nhà đấy, đang làm cái chỗ con sinh nó ở đấy. Thế đâu mà gì đâu. Có như một lần nói thế đâu mà. Bây giờ cái chuyện của Sinh ấy thì cháu bây giờ nói với chú này. Đấy cứ nói đi. Bây giờ chú tốt nhất là chú nên cho đón con gái chú về nhà ở đi. Giờ mà chú cứ cho Sinh ở bên nhà cháu ấy là bố của Mận ấy, bây giờ là hiểu lầm cái chuyện cháu với Sinh rồi. Thế chú xem thế nào thì đón Sinh về đi. Như thế không ổn đâu. Thế bây giờ tôi nói với cháu đây này, bây giờ trách nhiệm của cháu nó làm như thế thì cháu phải có trách nhiệm chứ. Bây giờ là như bắt tôi đi đón con Sinh về nhà tôi là sao mà nó ốm thế này kia tao chăm sóc thế nào được. Thế bây giờ thì đấy, như một lần tôi nói đấy thì vẫn phải cho ở đấy thôi. Bây giờ làm nào hôm nọ tôi phải đi hộ đi chặt mấy cái lá mấy cây về hộ Thế cho con gái chú về nhà ở thì làm sao đâu. Đấy, Chuyện này là cái sai là do con gái chú chứ. không phải đi mua chăn để mua gối này, cái hôm tôi mang đi ấy, nhưng mà cháu là có ở nhà, mỗi mẹ ở nhà thôi. Vừa rồi chú cũng thừa nhận bảo là con gái chú sai rồi. Xong là chú bảo là cho con gái sang đấy ở, chỉ ở đấy thôi để cho cháu chăm sóc thôi. Nhưng mà bây giờ cho sang đấy ở được có mỗi vài hôm thôi. Bây giờ nhà cháu lại có chuyện rồi. Tốt nhất là chú đưa về. Giờ bố của Mận là đón Mận về rồi đấy. Đón về nhà của Mận rồi. Cái đấy thì đón đi kệ nó thôi, làm nào bây giờ, Bây giờ nó trước sau cháu cũng phải lấy con Sinh này hai vợ chồng làm nào bây giờ. không, chuyện đấy không nói đến. Nếu không thì nó kệ nó, bố mẹ nó. Bây giờ cái chuyện này nó liên quan đến cái chỗ gia đình của bên nhà bố vợ cháu nữa. Hai ông bà là
có cãi nhau rồi, có nói lời qua tiếng lại rồi. Ừ. Bây giờ như thế không ổn đâu. Như thế này thì sau này sao được nữa. Trước sau bây giờ nó cũng cái tớ này thì cũng phải nên bỏ nhau chứ dám nào Không. chú bỏ suốt đấy, bây giờ phải nên Bây giờ chuyện mắt của bây con giờ gái chưa biết. chú là cháu vẫn chịu trách nhiệm, vẫn lo cho. Nói với chú suốt rồi. Không phải là cho sinh ra đây ở xong rồi là cháu không quan tâm đâu. Bây giờ chỉ cần chú đón sinh về ở với chú thôi, xong là những cái khác thì thiếu gì để cháu lo cho thế thôi. Chỉ cần ra khỏi nhà cháu thôi. không được đâu. Không bây giờ ở đấy thì bố của Mận bây giờ có cho Mận về ở với cháu đâu. Bây giờ là không đón được về đâu. Nhà còn có con nhỏ nữa còn đang đi học ấy chứ. Giờ cứ cho cháu bé nó đi đi về này sao mà đi học được. Chú cũng phải nên thông cảm với cháu. Không được, đây chú khuyết là không đón về đâu. Bây giờ cứ phải ở đấy cháu phải chăm sóc cho nó để lúc đấy nó sinh ra đấy chú hết tính nhá. Thôi bác ạ, bác cũng già rồi, bác cũng khổ thế. Bây giờ cho con gái về ở nó có sao. Bây giờ bên ông thù gia tôi thì đón cả con dâu tôi về rồi. Bây giờ thì ảnh hưởng đến cả gia đình tôi và cả gia đình bác nữa. Bây giờ đón về là ông đón về rồi, nhưng mà bây giờ hai vợ chồng già ở nhau ở nhà thì còn chửi nhau, còn cãi nhau, Bố mẹ của Mận giận nhau kìa. còn trận nhau đấy ông ạ. Bà mẹ kế của Mận thì không muốn cho Mận về nhà ở với. Còn bố Mận thì lại cứ lôi kéo Mận và bảo Mận vào bắt buộc về nhà. Bây giờ là chồng của con là đi lấy người khác rồi, có thai với người khác rồi. Đấy, như thế là xấu mặt bố. Bố của Mận bảo thế bây giờ mới đưa Mận về. Bây giờ cháu đi đón có đón được đâu. Đấy, chú phải thông cảm cháu chỗ này xong xem xét thế nào đón sinh về ở với đi. Càng ngày vấn đề này càng thấy phức tạp rồi đấy. Ảnh hưởng tận gia đình chú cũng bị ảnh hưởng này. Gia đình cháu này, gia đình của ông bà bên đấy nữa. Bây giờ tôi nói này này, bây giờ nhá, cháu cũng phải nghe mẹ cháu ở đây nhá. Bây giờ tôi nói rồi, bây giờ đấy cái việc thì coi như là cũng tại hai đứa các con thôi, bởi vì bây giờ làm nào, bây giờ bắt chú đưa con về chú không đưa đâu. Mới việc đưa con gái về ở thì có làm sao mà khó đấy. Đây không bây giờ đưa về bởi vì nói trước rồi. Cho ở đây thì hàng tháng hàng tuần thì cháu gửi đồ ăn gửi tiền sang là được. Cái đấy thì không quan trọng đâu. Thế chú cho sinh ra đấy ở thì khác gì là chú cho cái sinh ở đấy để phá hoại gia đình nhà cháu. Thì bây giờ trước sau nhá, trước sau tùy cháu thôi. Thích lấy hai vợ kể cháu bật là thích Không. đi gì con nào thì Không có đâu. cái Hôm con nay nào. phải dứt khoát cái chỗ này. Cái Nếu mà con chú nào mà không không đón cái sinh gì về rồi. là cháu đi báo công an đi nhá. Không đón Không về đùa được đâu nhá. Thế ông nghĩ, bác nghĩ đi bác ạ. Nên cho con cái về nhà ở đi. Không phải nghĩ đâu cái này nói chị này bởi vì là tôi đã nói trước từ đầu rồi. Cái vấn đề đấy thì không ảnh hưởng gì cả, bây giờ cứ ở đấy để cho cháu nó chăm sóc nó trên tới này nó sắp đến khoảng tháng 2 tháng nó lại có nó lại sinh cháu nó ra rồi. Bây giờ tôi rất là nhiều việc, tôi là một mình thôi nhưng mà không ai làm được việc đấy. Bây giờ tôi mới dọn rác đốt đây này, mỗi hôm nay mới dối một tí này. Thế vợ ông đi đâu rồi, một mình ông ở nhà? Cô đi Nhật Bản rồi, đi xuất khỏi lao động ở nhà đâu. Bây giờ nói với chú chị thế có một mình tôi thôi. bây giờ chú cứ cho sinh ở đấy. Xong rồi nhà cháu thì suốt ngày thì chuyện này chuyện kia. Không được đâu. Như thế chú mới vừa lòng à? Không phải cá độ đấy cái đấy nữa. Khoát là không. Đợt trước chú sang nhà cháu là chú còn con nói bảo là nếu mà cháu không cho sinh ở đây chú còn đòi kiện phải không? Hay là kiểu gì đợt vừa rồi chú sang nhà chú nói chuyện đi. Cái đấy chú cũng nói ở đấy, chú nói ở đấy có mẹ cháu ở đấy này đang làm với chú cho con sinh nó ở đấy. Hôm chú mang chăn mang cái đi lô đi đấy. Chú là hay thất thường lắm nhá. Lúc hôm đi thì nói thế này, lúc khác lại thay đổi đi nhá. Nhiều kiểu lắm đấy chú ấy. Con sinh nó để con cái đứa ở trong bụng ra thì tôi còn lúc đấy thì con có bố này thì cái lấy khai sinh nó khó chứ phải không? Thì tôi ra tôi cũng ý kiến với mẹ cháu này. Đấy, cái thứ nhất là phải bỏ con cơm nhanh đi. Để tới này nó đứa con sinh nó để ra cái đứa con trong bụng ra thì làm cái sinh cái mới dễ, hiểu chưa? Thế nếu mà cháu không bỏ vợ cháu thì chú làm kiểu gì? Nếu không làm được giấy khai sinh cho em bé thì kiểu gì? Chú ép cháu kiểu gì? Cái đấy là việc của cháu thôi. Cái đứa cháu trong bụng bây giờ con sinh đang băng này này, dòng máu của cháu. Con đấy
con của cháu đấy, bây giờ không làm được khai sinh thì cháu có cái trách nhiệm của cháu. Bây giờ thôi. cái đấy làm được hay không là việc của cháu, chứ bây giờ chú tự nhiên lại chú lại bảo là nếu không làm giấy khai sinh được cho cháu thì cho em bé thì chú lại nói thế thì sao được. Đấy, cái giấy khai sinh bây giờ nó sinh ra cái đứa con đấy, bây giờ không làm được giấy khai sinh thì cũng là con của cháu thôi, dòng máu của cháu thôi, mà lúc đấy rất khổ, bây giờ không có bố đứng lên là rất khó phải không? Bây giờ chú phải cho cái sinh về ở với chú đi, xong sau này sinh đẻ ở nhà chú xong làm giấy tờ lúc đấy cháu không lo cho thì mất tốt cho cả hai bên chứ. Cái chuyện này đâu có phải là cháu cố tình làm ra đâu. Không được đâu. Bây giờ chú không tạo điều kiện cho hai bên thì bây giờ chú cứ làm khó cháu này sao được. Chú tính hết kế hết rồi, bàn hết rồi, chỉ có tính thế thôi. Bây giờ Chú toàn tính thì được lợi cho chú chứ chú xem cháu có được cái gì không. Đổi lại bây giờ nhà cháu bây giờ vợ chồng cháu bây giờ muốn ở một nơi này, ông bà thì giận cháu, vợ cháu thì về ở với cháu mới được. Trước sau cũng phải lấy gì con Cho lên trên đấy xong rồi bà mẹ kế của mận suốt ngày làm khó. Làm nào không bỏ thì cái đứa con mang trong bụng thì cũng vất vả chứ. Còn bà cụ nữa bỏ đi xong mà mới lấy lại khai sinh, bảo đấy có cha có bố có mẹ này thì mới lấy lại khai sinh. Tôi đi qua tôi hỏi hết rồi, hỏi một cán bộ này đấy. Một câu là bảo con bỏ con vợ con đi, mẹ mới bực. Thế tóm lại là chú không cho sinh về ở đúng không? Không cho về đâu, chú chỉ nói lúc nào tôi cũng thế thôi, bởi vì là không phải. Thế thì còn đúng một cách duy nhất thôi bây giờ ấy, cháu sẽ về, cháu sẽ đi xem chỗ nào có cái nhà trọ nào ở được thì cho sinh ở thôi, cho đi ở nhà trọ thôi nhá. Đến lúc cháu đưa đi ở nhà trọ là chú đừng nói gì bảo là tại cháu là đưa sinh đi thế này thế kia nhá. Tùy cháu, cái vấn đề đấy tùy, coi như là không phải của mình, là của thành vợ của mình rồi, cái đứa con trong bụng là của mình rồi. Cái đưa đi cháu lại nói bảo đưa đi nhà trọ nhá, ở nhà trọ thì bây giờ cái chỗ nào an toàn là được, cứ đến là chăm sóc cho chú an toàn là được. Cho ở nhà trọ con sinh không được gọi cho bố là được. Một hai ngày thấy gọi cho bố là lúc đấy lên chú lại chửi cho đấy trước nhá. Đấy, như thế bây giờ chú lại trình bày cho cháu này. Nhưng mà cháu là nói với chú thế này, cái nhà trọ chú nhất trí thôi, nhưng mà cứ đi thuê nó trọ phải trọ cái nhà xây phải sạch sẽ vào, quét sạch sẽ vào. Đấy. Khi đó là trong vào trong nhà phát là có cái mùi thơm xả luôn. Đừng có là đi trọ như cái nhà trước, mấy cái nhà trước kia nhá. Nhà gỗ nát này có ngày đổ để cho chết cả con của mình đấy, cả thế bây giờ chú ở khu vực của chú là chú tìm xem có cái nhà trọ nào không thì chú bảo cháu đi. Chú là không phải cháu đưa sinh xuống đây xong là chú cho đưa đi nhà trọ đi. Chú không có đâu. Nhà này, to mình cũng cho con mình ở. Khu này toàn nhà nào cũng từng nhà có hai vợ chồng hết rồi, không có nhà trọ đâu. Thế thì bây giờ cho sinh ở đâu? Đấy tùy cháu đâu, nếu không thì cho ở nhà cũ đây này. Bây giờ cái nhà đang được trước chú đưa đi sang đấy, cái nhà đấy muốn ở được mà cái gì đâu, nhà đấy là ở tốt rồi. Chú vừa bảo là cái nhà nào? Đấy cái nhà đợt nọ chú băng chăn băng chiếc đi đấy, cái nhà này đấy, nhà gần bờ suối nhỏ nhỏ này, nhà cháu ở đây này. Tưởng nói cái nhà nào, có ra là nói cái nhà cháu thôi. Nhà đấy còn nhà nào nữa, mình phải cho ở đấy chứ còn cho được ở riêng làm gì. Việc nhẹ nhàng nô mồm nó làm được chứ có lo gì đâu, nghĩa là không đi làm nặng được nữa. Cháu không cho sinh về đấy ở đâu, không cho đâu. Cho không được đâu, nó nguyên tắc thế rồi. Bây giờ mình phải có trách nhiệm một phần, đừng có để mang đi thế này kia tiến tới này nó làm sao vậy, cũng là con của mình vậy, đừng có thế, làm thế không được. Bây giờ nói đi nói về thì chú vẫn cứ như thế thì làm kiểu gì được. Vẫn thế thôi, làm nào bây nếu giờ... không được thì thôi bây giờ chú với cháu đi sang lên nhà cháu đi, xong là đón cái sinh về luôn đi, nói nhiều nữa. Không đi đón được, cái vấn đề đấy không phải nói nhiều đâu. Thế bây giờ chú không đi đón cái sinh về thì sinh cứ ở nhà cháu thì thành ra là bây giờ vợ cháu không về được nhà rồi. Cái vấn đề đấy kệ thôi. Chú nói thế không được. Trách nhiệm của mình là mình phải chịu thôi, làm nào. Bây giờ cứ vào bắt chú đi đón con sinh về thì là chú đi, con gái của chú đón về đi, còn đứa con trong bụng cháu chứ nhà chú đi. Không đi đón được. Chú nói nhiều nữa. Chú không đi được. Tôi nói rồi, bây giờ tự nhiên cháu lại bắt kéo chú đi đón, đấy không đúng đâu. Cái vấn đề đấy là trách nhiệm của cháu rồi. Ở nhà trọ thì chú lại yêu cầu ở nhà trọ sạch sẽ, thì ở khu trên chỗ nhà cháu với là ở đây có chỗ nào mà đúng như ý của chú đâu. Chú chỉ cần hỏi ở đây thì chú bảo không có. Chỉ cần là làm là cho nó ở nó sạch sẽ và để đỡ ô nhiễm cái đứa con trong bụng nó được hưởng cho lợi cháu chứ không phải là chú đâu. Chú sang nhà cháu xong là giải thích với con gái chú đi. Không, chú không.
cháu Ra cũng đi không quả bảo được đâu. hôm nay chú một mình thế từ nên hôm Thôi, nay mới dối không nói nhiều đâu. không đi Chú được. Đi, con trai tôi bảo đúng đấy. đi Bác xuống kia đi, đón con gái đi, bác về đi. Nhiều việc lắm không đi được. đi sang Thôi mẹ con về đi không phải kéo chú đi làm gì đâu, về cứ chăm sóc như một lần chú nó được. thế bây giờ con gái của chú cứ ở đấy thì làm kiểu gì được? Thì trước ở đấy thì mình Con của chú chăm sóc ngày nào nó còn ở là nhà được. cháu á, ngày đấy vợ cháu còn chưa về được. Đi về đi mẹ Thôi, con chú đi về đi. Cháu đi. Không chú không đi được. Chú đi quay xe đi. Không đi được, chú bận lắm. Đi về đi, không ở đây nữa. Cứ như một lần nói là được. Cứ đi về đi. Không bảo chú đi sang đấy đâu, chú lên tầm Cái hai chuyện giờ này sáng á, đấy. cháu không muốn nói nhiều đâu. Cháu mà đi trình báo với công an là cái vụ này là cháu cũng phải ra việc đấy. Cái đấy thì để chú nói với cháu này, cháu bảo đi báo công an. Báo công an làm gì? Bây giờ báo công an biết cái gì? Thì bây giờ cháu phải đi với con gái tôi nó mới chửi như thế. Bây giờ đi báo công an thì nó biết giải quyết thế nào cho mày được. Nên nó quý tổ cho cháu là nó quá vô lý nhá. Không phải đi báo cái gì hết. Mình phải tự nghĩ một phần đi. Thế chú không muốn thế thì bây giờ chú chỉ việc đi đón con gái chú về đây ở thôi. Cái khác cháu sẽ chăm lo cho. Chỉ thế thôi mà chú còn không chịu. Sao cứ phải bắt con gái chú ở đấy làm cái gì? Ở đấy đi, bởi vì là mình có trách nhiệm với ấy rồi. Bây giờ bắt con nó về nhà thì chú bận lắm, nhưng một lần chú nói bao nhiêu lần rồi. Thế chú không đi được đâu. Cứ đi mẹ con về đi. Về đi có Lúc gì đầu cứ cháu một cứ lần tưởng nói. là làm cái phòng cho cái sinh ra ở riêng, xong là cứ tưởng là chuyện nó sẽ ổn. Giờ bố của Mận biết chuyện thì bắt đầu lại làm khó cháu nữa. Đón vợ đi về, đón vợ cháu đi về giờ sao được? Mẹ cứ bảo thế thôi. Bây giờ nếu mà không thích lấy cháu thì bảo đâu thôi. Bỏ nhau cũng được. Nó có cái gì đâu mà. Nó có biết nói đâu. Mà trước cái đứa con đang mang cao tầm này có phải con của mình đâu. Này, Con đấy nó đi mang chỗ Việc nào đấy về là việc chứ. của cháu, chú bác không được đừng can nói thiệp xúc cái chuyện phạm đấy. đến con dâu của tôi nhé. Đừng nói thế đấy. Không, đây tôi nói sự thật như thế có gì nữa. Chứ không phải là tôi nói mồm nhiều. Nói mồm mình làm người già mà nói thế này đúng à? Khuyên cho họ bỏ nhau thế này mà đúng à? Thế bây giờ không bỏ thì may tôi một lần nó nói này, sao làm được cái khai sinh, phải bỏ một đứa đi chứ. Sao mới Không có làm được cái giấy đứa khai này sinh. mới làm được cái khai Lúc sinh. ấy tôi đã nói Sau rồi. này cái biết đứa đấy là trẻ của nó, mà con của nó phải sinh con ra của mình. rồi ấy, Đấy. đứa trẻ mà sinh ra rồi mà bên gia đình chú không nuôi được thì sẵn sàng là chú có thể là mang về để cháu nuôi. Đấy. Con tôi cháu cũng nói nuôi thế thế rồi. thôi. Còn riêng mẹ của bé là cháu không bao giờ cháu liên quan gì đâu. Cái chuyện đấy thì từ từ nó sinh ra nó hết mình hay tính cái vấn đề đấy. Không phải là vội vàng gì đâu. Một lần chú sang nhà chú nói suốt rồi. Mẹ cháu cũng hiểu rồi, biết hết rồi, cháu cũng biết rồi. Đấy. Đấy, bây giờ bác ơi, lấy đón đứa con gái về ở với đây có phải nó trẻ con đâu, bác bảo không có giờ trông. Có phải trẻ con nó tự ở nhà trong nhà cho bố xong nó tự làm cơm ăn có gì khó đâu. Trẻ con, bởi vì tôi Khi nào đẻ thì tôi mới có trách nhiệm với cháu sinh chứ. tôi nói một lần rồi, tôi nói sẽ thích suốt ở nhà chị rồi. Lúc chị lên chỗ cháu ấy. Nói rồi bây giờ tôi có dối rồi, lúc nào tôi đi một tí này nó bảo bố tao ốm này ốm kia, tôi thời gian đâu bởi vì đưa nó đi khám này kia. Tôi giải thích suốt rồi, tôi một mình nữa, nhiều việc nữa. Thì tôi vào chỗ ở đấy coi như để cho con cháu con chị chăm sóc nó rồi. Ở nhà với bác đây còn được làm cơm chờ bố. Cứ nành phải ở xuống ở nhà tôi mới được à? Cơm tôi một mình tôi cũng ở tôi cũng làm được mà. Chú phải nhìn rộng rộng ra. Tôi bảo Bây con giờ để chú làm phải cơm biết chờ. này. Cháu có vợ rồi, có con, có gia đình riêng rồi. Bây giờ tự nhiên có một người phụ nữ nữa bảo là mang thai con của cháu sang ở với cháu. Thành ra là có hai người phụ nữ trong nhà. Thế người ngoài người ta nhìn, người ta đánh giá cháu kiểu gì? Đấy là mình trách nhiệm của mình. Chú phải hiểu một tí chứ. Đây, cháu có trách nhiệm của cháu là cháu phải khắc phục được. Trách nhiệm thì vẫn là trách nhiệm rồi. Bây giờ mình bắt nói cái này kia, bây giờ là chú thì sao chú trả lời được? Trách nhiệm của mình phải trả lời, mình phải trách nhiệm của mình lớn chứ. Bây giờ không nên bảo chú phải đón về nó đi kia, không được đâu, thế chú không nghe đâu. Bước viên đi một lần nó nào nói thế đấy đâu, không dịch xê với gì hết. Nếu mà không vướng bên thông gia tôi á, tôi không lên với bác đâu. Bây giờ ông thông gia tôi đã giận con trai của tôi rồi, đón con dâu của tôi đi rồi. Bây giờ thì gia đình tôi rắc rối hết rồi. Bây giờ mỗi mình bà ngồi ở nhà, lúc nào bà còn cũng khóc kìa, buồn kìa. Đấy cái vấn đề đấy vừa trình bày đấy, cái đấy vấn đề đấy của gia đình của nhà chị thôi thì tôi không biết. Mà cái việc đấy nó liên quan đến cả con gái chú, cả nhà chú nữa cơ mà. Thế thì bên nhà chú cũng có trách nhiệm gì à? Anh chị đâu vì làm sao Phải về tạo điều kiện cho nhau chứ. về đây để bảo tôi thế này kia.
cái đấy thì không được, nó về đi, không phải nói gì, cứ một lần như tôi nói đấy, cái chăm sóc cho con sinh nó thật mạnh vào là được. Chẳng thắc mắc cho Chăm các sóc bác thì thì- vẫn chăm sóc nhưng mà được con gái chú chứ còn vợ cháu thì sao? Thì được nó thì rất là được cả con của mình, cái gì đâu. Bây giờ quan trọng là vợ cháu này. Cái đấy là việc của gia đình của các cháu, tôi không biết, đấy là gì chú biết được. Được. Đấy, Nếu mà về thế đi, thì về đi, không phải trình bày nếu mà gì chú nhiều. nói thế thì được rồi. Nếu mà coi như về đi, về đi. cứ bảo là việc của cháu thì được. Về đi. Thế thì cháu có cách giải quyết. Vâng, đi về đi. Cái sao nói nó không cũng khổ. Đây từ Lấy nói con gái nhiều về lần rồi nó lắm có rồi. sao? Mẹ về Đi đi. về đi. Về nó Không nói nữa. Không nói nữa. Nói cũng mệt. Lắm, nói nhiều lắm. Con nói thì chú cũng vẫn cứ bảo thế thôi. Thế thì cháu cứ quyết định cháu cứ làm thế thôi. Xong rồi là mấy đứa đừng có mà ra lại nói xấu nhà cháu nhá. Nói gì đâu. Về đi, về đi, về đi. Nói bao nhiêu Xong về xong là cứ như một lần rồi tôi nói đấy nhá. Đấy nghe con trai tôi nói chứ. Đến lúc mà con trai tôi không ở lại xuống. Chèn ép ra đi. Không có được. Về đi, về đi. Làm như con gái của tôi có con rồi, bây giờ về cứ hai mẹ con chúng nó cứ rửa tròn nó đi nó lại, lúc lại bảo là sang đây gặp tôi để bảo đón con sinh về đây kia, thế này mày không được đâu, mày làm nào mày thế nào con gái tôi làm nào nhá thì tôi không để đâu nhá, nói trước rồi đấy, bực lắm đấy. Mẹ còn đây quay cái gì? Đi làm cô đi. Hừ. Cái kẻ tao mất tiền mua cơ mà. Tao không cho mày đưa đâu. Bây giờ mày ăn ở đây mày khát tiền đi làm đi. Khát tiền đi làm cô về nó cứ ăn đi. Cái này không cực quay đâu. Thế là con này. Mày bây giờ ở nhà tôi ở cô lấy cu của tôi đi nó cứ ăn. Thế mày có tiền không? Chứ mày có tiền nhiều lắm mà mày không lấy về à? Đấy cho bà kia dùng hoa. Thế mày có tiền không? Nếu mà không có tiền đi làm cụ đi. Có tiền thì tao không đi cho đi làm cụ nữa. Thế không có tiền đi làm cụ đi. Tôi ở nhà tôi ở không đi làm cụ nó cứ ăn. Cụ của tôi không cho nó cứ ăn đâu. Đi làm cụ đi. Không đi làm gì á. Còn có mới cho mày ăn. Chẳng qua bố mày gì mày ở đây thôi. Ở đây còn thừa 2-3 ngày thôi. Con đủ về đó. Ở đây không được lo đâu. Đi về nhà mày trông nhà đi. Trông gà trông vịt đi. Trước kia tôi bảo à, không muốn lấy đi cái thằng bác sĩ nữa. Cố tình đi lấy. Bây giờ cái thằng bác sĩ giỏi quá lại đi lấy người khác rồi. Thầy bỏ mày về đây. Ở nhà tôi không cho ở đâu. Ở được 2-3 ngày xong lại tuổi đi. Nhà mày đi. Không cho ở đây đâu. Thì bà kia có bên em không phải trông nhà không ạ. Không chịu nữa. Việc không đi làm được. Mấy một con gà có vịt. Có ai xem đâu. Cháu vào đây làm cái gì? Cháu vào đi chơi. Thầy có chuyện gì không? Sao rồi bắt tay rồi. Kiều kia tao không biết đâu. Biết đi đâu à? Chị cầm đi đâu. Không có cơ kia. Tôi tự đi làm cụ rồi.
Có ở nhà đâu. Thế mẹ hỏi cái cơ làm cái gì? Cơ đi làm gì rồi? Trong nhà đâu? Bác hết này. Cầm ở đây chắc là cũng ăn đủ hết. Bác ơi, cháu có một chuyện vui lắm, bác có muốn nghe cháu nói cho. Thế nói ra đi. Nói ra cho tôi nghe xem nào. Cho bác trai không ở nhà. Không ở nhà đâu. Thế con này không biết đi đâu à? Thì nó làm cái gì? Cháu có cái chuyện này vui lắm. Nhưng mà bác cứ bình thường xem nào, sao bác cứ làm cái vẻ mặt đấy làm cái gì? Nhìn thấy khiếp. Tôi lắm rồi. Nói cái gì nói nhai đi. Bác cứ bình tĩnh xem nào. Để cháu nói cho. Cháu nói nhá. Thì là... Nói đi. Có cái gì cứ nói ra đi. Có gió làm cái gì? Thì hôm nay ấy, anh bảo với mẹ anh bảo là đi sang nhà cháu kia nói chuyện với bố cô cháu là bàn với cái chuyện cưới của cháu với anh Bảo ấy. Thì anh Bảo có nhờ cháu lên đây là nói với bác là anh Bảo cưới cháu rồi, không lấy chị Cầm kia nữa. Bây giờ bác cứ để cho chị Cầm kia ở đây nhá. Đấy, tại mày đó. Tại mày mới có cơm hay ở về đây ở đó. Trời, tại cháu, bác phải vui chứ, có người làm việc cho bác chả vui à? Bác cái xí cái có cơm mày bỏ vào đâu? Cho nó ở đây chứ làm sao? Ở đây có tao không cho ở đâu. Ở nhà dưới kia có phải mày làm đâu. Cái có cơm làm kia mà. Cái có cơm này cho cơ ở hồi không cho mày ở đâu. Cho chị đấy về nhà chăm chồng của bà đi chả sướng rồi. Đấy cái thằng bác sĩ lấy hai vợ á. Mày ở cái nhà bé thôi. Thì con cơ mày ở cái nhà to kia mới được. Bà ghét cái bà cái con đấy thì bà cho nó ở đấy làm gì? Thế cho nó ở dưới kia. Em bọn nó vào đây. Tôi không cho ở đâu. Ôi, Ngày hôm tao đủ về thôi. Được 2 ngày 3 ngày tao đủ về thôi. cứ bình tĩnh xem nào. Tao không cho ở đây đâu. Cho chị đấy ở đây có làm sao đâu. Mày tính cái gì? Cái nhà ở dưới kia tao có cơ làm. Có phải mày làm đâu. Mày cứ chỉ có ở về đây ở tạm một tí thôi. Thôi không nói chuyện với bác. Không cho ở đâu. Tí nữa bố chị Mận về xong bác chuyển lời cho cháu ấy nhá. Tao không đi đến kia, đi đến nhà dưới kia. Tao đuổi chạy đâu. Tao cho cơ ở kia thôi. Nhà kia không phải mày làm đâu. Mày cho ở được không? Không cho ở đâu. Cái chuyển lời của cháu là bây giờ anh bảo lấy cháu rồi, cưới cháu rồi, không lấy cái chị kia nữa là được bắt cháu gì. Cứ cái gì mà cứ nhiều thế. Bây giờ anh bảo bỏ. Chưa kia này, cứ cái kia, có cơ kia. Bây giờ là cứ mày á. Còn gì nữa? Không cớ đâu, mày lấy mày chỉ có lấy không thôi. Cớ làm cái gì? Về đây ở tạm một tí thôi mà. Cô cháu cưới cho cháu, có phải bác cưới cho cháu đâu mà bác cáu gắt lên làm gì? Tao không cả bố mày đâu. Tao cả bố mày tao không cho cớ đâu. Lấy cái thằng bác sĩ kia chỉ có lấy không thôi. Không cho cớ cái gì đâu. Bác này buồn cười thật đấy. Thì bác cứ cho chị lấy ở đây đi, làm sao? Thì bố chị Mận về nên cứ chuyển lời của cháu là như thế. Và anh bảo hôm nay đi nói chuyện với bố cháu về cái chuyện cưới xin rồi. Bác cứ nói cái chuyện này cho chị Cầm tiền biết. Anh còn không cho ở rồi. Bác cứ cho ở đây. Thế mày thì ở kia phải khác đường thằng cái nhà đi, là cái nhà khác đi. Cái nhà kia không cho ở đâu, cái nhà kia có cơ làm không cho ở đâu. Cái có cơ kia làm vực cả cơ mà. Nó đứng trụ ở kia cơ mà, nó không. Mày chỉ có ở đây với tạm thôi, ở tạm một tí thôi, không cho ở đâu. Thì bây giờ bác cho chị Khác đi đấy ở làm đây. nhà khác đi. Cho chị đấy ở đây xong rồi bác cứ bắt nó đi làm việc cho bác chứ chẳng được. Được, tôi khác làm. Có người làm hộ Trước bác thì chả có cơn gì. không ở đây tôi cũng làm được. Thì bây giờ bác ngồi ở nhà sướng bác không thích à? Xong rồi Thi sau đâu, này tôi khác làm được, không tôi không thích ở.
Thì sau này bác tìm một người mới để gả cái chị Công này đi cho người khác đi, rồi bác tìm xem có người nào giàu hơn, anh bảo thì chúng bác gả xong rồi bác cứ lấy tiền của cái người đấy chả có gì chả sướng. Nó đã lấy cái thằng bác sĩ rồi, không cho lấy người khác, nó cũng lấy cái thằng bác sĩ rồi. Chứ sao bác lúc nào cũng đi ra kia chửi làm gì? Thế bác cái thằng bác sĩ này mà thì mẹ thấy cái thằng bác sĩ cho nó lấy 2 đứa đi. Ông buồn cười thật đấy. Anh bảo gì lấy cháu thôi, không lấy con Cơm kia làm gì đâu. Không phải không được. Thế không phải từ ngày trước đến giờ bác ghét cái con Cơm kia lắm à? Sao bác cứ nói hộ nó làm gì? Thế tao ghét lắm, tao đùa đi là nhà ở dưới kia rồi ấy. Thì bây giờ bác cho nó ở đây hộ bác làm việc, xong rồi mấy hôm nữa bác tìm cho một ông giàu có một tí, xong rồi bác gả cho đi chả. Thế bây giờ mày đuổi cái con cơ chạy mày lấy cái thằng bác sĩ mà sướng lắm à? Thì cháu muốn lấy, anh bảo thì cháu mới có con với anh bảo được chứ. Tao không đi đấy kia, tao đuổi chạy luôn, không cho ở đâu. Bác buồn cười thật. Thì ở mày khác được đi làm, chả cái gì về làm nhà đi. Tao không cho con cơ ở đây đâu. Cháu nếu mà thích cái thằng bác sĩ, lấy cái thằng bác sĩ à, mày phải nuôi cả con cơ nhá. Mày là phải đi làm nhà cho con cơ ở nhá. Từng con cân từng ngày xưa ở đây, còn ở không áp không, tao không cho ở đây đâu. Mày thích lấy cái thằng bác sĩ kia mày khác, con cân xưa kia mày làm nhà cho nó ở nhá. Bác cứ cho nó ở đây đi, làm sao rồi. Tao ghét lắm mà tao không cho ở đây đó. Ở đây có không làm gì ở đâu. Thế bác vừa đổ nó đi lấy củi lên nhà. Con có con nó cơm với đùa đi làm củi chứ. Đi về đi, đùa với chỗ nó chở lắm rồi. Thế đi lấy củi này chả sướng à? Bác ở nhà đi, không phải đi lấy củi đâu. Thế cháu đi về đi. Nhớ chuyển lời của cháu như thế nhá. Đi về nhanh đi. Của bác kia đây. Đi về đi. Còn nhìn về làm cái gì? Về đi con. Nhìn cái gì? Tưởng ra đây nói cái chuyện này cho bà biết rồi. Thế nào ra đây bà bị chuyện này. Quan tâm đến bà này. Chủ yếu là cái bà này đi chuyển lời của mình. Con báo về chưa? Về. Mà lần sau ấy, nhà cháu có làm gì bác đừng có mà đi nói đi mách anh Bảo nhé. Như sáng nay ấy, bà tự đi nhớ cái con Cơm kia khóc, xong rồi đi nói là cháu làm gì bà, xong rồi bà mới khóc, làm cho anh Bảo về đến nhà ném quả của cháu đi. Thế bực mình lắm rồi đấy. Chuyện bé tí này mà đi mách lúc nào cũng nhen. Nhớ đấy nhá. Mà cháu anh nói với bà không tốt thì bà nghĩ bà thương cháu mình thì bà Đấy. nói chứ. Bà tự đi khóc, nhớ người ta khóc xong rồi đi nói là cháu làm gì bà khóc. Đấy, bà tự khóc tự ấy, cũng đi nói là cháu làm cho bà khóc. Xong rồi cơm nữa, bà tự thích ăn cơm nguội chứ không phải cháu bắt bà ăn đâu. Mà cái chuyện nấu cơm như bà cũng tự nấu được chứ sao, không phải cháu nấu làm gì. Bà đói thì bà tự nấu mà ăn chứ. Chứ bây giờ cháu không ở đây bà không nấu ăn nữa à? Cái chuyện bé nó xé ra to. Lần sau bà còn làm thế nữa. Anh Bảo còn đi làm á, ban ngày ở nhà với cháu đuổi bà đi ra ngoài đường kia mà ngồi nhá. Khi nào anh Bảo về mới được về đấy. Bà đừng có mà lắm mồm. Nhưng mà tốt nhất
cháu mà làm gì bà cứ im mồm đi, đừng có nói gì, thế là tốt nhất. Đừng phải nói nhiều. Sao hai mẹ con kia tôi thấy về, mình cũng phải đi về. Đấy mình mà bắt về làm thế nào? Bây giờ cháu nên về nhà với bố cháu đi, cháu ở đây không hợp đâu. Thì bây giờ anh bảo với mẹ, anh bảo mình đi ra kia mà con nói được với cháu đưa cháu về, cháu không về đâu, cứ ở đây thôi. Bà làm gì được, chả ai làm gì được cháu hết. Bây giờ anh bảo con với cháu nên nó bảo thích ở với cháu. Cái chị Câm kia anh bảo không thích đâu. Anh bảo muốn ở với cháu nhưng mà chẳng qua là không dám nói thôi. Đoán thử nghĩ xem, anh bảo như thế thì làm sao mà đi lấy được cái người không lành lặn như thế. Chẳng qua ngày trước là anh bảo ngu thôi, chưa gặp được cháu thôi. Bây giờ anh bảo gặp được cháu rồi, anh bảo chỉ lấy cháu thôi, không lấy con Câm kia nữa đâu. Con Câm kia không bằng một tí này của cháu. Cái gì cũng con Câm. Vâng. Về làm kiểu gì mẹ nhỉ? Kiểu gì được. Thế nào rồi? Nhìn vẻ mặt anh mà em không biết à? Làm sao? Hai mẹ con anh ra đấy bảo là nói chuyện, bảo bố em đưa em về đi. Anh kể tình hình anh như thế rồi, bảo là bố mẹ của bố của Mận đã giận rồi, đưa Mận về nhà rồi, cháu không biết làm nào đâu. Bố em còn bảo là cái đấy không cần biết, không liên quan đâu, cứ cho em ở đây. Cứ cái đà này không được đâu. Riêng em là anh chắc anh phải đi tìm phòng trọ cho em ở đâu. Cái chuyện này anh đã nói với bố em rồi, cho đi ở phòng trọ rồi còn đòi bắt anh phải đi tìm cái phòng trọ đẹp, nhà xây cơ, ở trong này lấy đâu ra. Giờ mà em mà cứ ở đây ấy thì làm sao mà anh đi đón được vợ anh về. Tốt nhất là em tự biết suy nghĩ xong là tự đi đâu đấy đi chỗ nào ở đi, Không đi đâu hết. tự đi tìm chỗ ở ấy. Anh bị điên. Mấy con của anh nữa. Không phải là không quan tâm, bây giờ anh có ý kiến với bố em bảo là tìm nhà trọ cho em, bố em thì cứ đòi hỏi cao quá, đi tìm đòi nhà ở sạch đẹp, nhà to thì anh chịu thôi. Em tự đi mà tìm chỗ ở đi, tìm được chỗ nào ưng ý thì bảo anh biết địa chỉ, xong là anh hàng tháng anh gửi tiền cho tiền cho em ăn uống là được, thế thôi. Khó khăn thế thì đi làm gì nữa, ở đây làm sao? Thì anh mới bảo là bố em cho em về nhà ở đi thì không chịu, làm khó anh chịu thôi. Biết làm kiểu gì. Ở đây anh không cho ở đâu, nói trước thẳng một câu đấy. Em cứ ở đây anh làm gì được? Bây giờ vợ anh phải về nhà thì mới ổn, chứ em cứ suốt ngày ở đây thì bây giờ bố vợ anh không cho vợ anh về. Không cho về thì cứ cho ở đấy đi làm sao? Em định sao ấy? Anh không nói nhiều đâu, quyết định thế đi. Đi đâu? Em Mai đi tìm nhà trọ, đi ra nhà trọ ở đi.
Cái phòng ngủ của em kia mai kia là anh cũng dỡ đi luôn đi, khỏi phải để thế nữa. Thôi con ạ, con phải bình tĩnh. Cái chỗ kia thì mình cũng mất công làm thôi, để cho em bé nó chơi con ạ, để rộng rãi cho em bé nó chơi. Mình cứ đi tìm phòng trọ cho cháu Sinh ở là được thôi, không phải dỡ đâu con ạ. Bây giờ nó phức tạp lắm. Biết thôi. Lúc đầu thì bảo là đồng ý bảo cho con gái ở đây, xong rồi là không ấy nữa, không làm cưới xin gì nữa. Thế bố bảo không cưới rồi còn gì. Vừa rồi bố em lại về lật ra đây, thay đổi ý kiến ở đây. Bố nói thế nhưng mà bố có làm đâu. Lại bắt đầu là đòi vợ chồng anh bỏ nhau, xong là cho em ở đây. Như thế sao được? Thế thì thà rằng cho em đi chỗ khác ở còn nhanh hơn. Tội gì anh phải làm thế? Cháu Sinh này nó không khá như cái tính của bố nó đấy, lúc nói thế này không nói thế kia, khi nãy nó còn nói bà bảo là ở nhà với nó một tí cơ, về cũng mất anh Bảo này bảo bà thế. Từ nay trở đi thì nó muốn nói cái gì nói thì bà không được mách nó làm sao thì cái bà thì làm, mà hãy mà bà nói nhiều thì đuổi bà đi ra ngoài kia ngồi. Cái gì đấy? Em vừa nói gì với bà đấy? Thì như cái chuyện sáng nay này. Chắc em lại vừa nói gì với bà đúng không? Thì sáng nay đây bà tự đi nhớ cái chị Mận kia khóc, nói là em làm gì bà khóc. Thì em mới nói thế thôi. Em phải nói gì bà rồi? Nói gì? Riêng cái tính của em mà anh không cần phải nói nhiều đâu. Biết thừa là em làm gì rồi, em nói gì với bà rồi. Chứ bình thường không bao giờ thế nhá. Tự nhiên ngồi đấy khóc, đi ra ngoài cửa kia đứng. Em phải làm cái gì bà rồi thì bà mới nghĩ thấy như kiểu bị tổn thương ấy. Xúc phạm gì bà rồi đúng không? Làm gì đâu. Bảo bà ăn quả thì bà không ăn. Cơm thì tự thích ăn cơm nguội xong Có làm thì cháu không nhận đâu, tính cháu đấy. Vừa nãy Sinh có nói gì với bà nữa không đấy? Có nói gì? Đấy cháu Sinh thì bảo bà đấy, đói thì khác đi làm cơm mà ăn. Còn gì nữa không? Với bà bảo bà không có nước thì bà không biết nấu. Thì cháu Sinh bảo bà có ăn quả, bà bảo cháu Sinh thì sợ bà ăn quả của cháu Sinh thì bà không bảo bà không ăn. Cháu chả đưa cho bà ăn, bà bảo không ăn đấy. Em mời bà ăn quả em phải biết nói. Mời như kiểu là không muốn cho thì ai dám mà ăn. Cháu Sinh bảo là bà hãy mà nói nhiều, mà cháu bảo đi làm thì cháu Sinh đuổi bà ra ngoài ngoài kia ở, ngoài xa kia ở, xong rồi lúc nào cháu bảo đi làm về thì cháu Sinh lại đi đón bà về. Em dám nói như thế với bà? Ai bảo bà nói nhiều. Em định đuổi bà ra ngoài đường đi ngồi á? Em người có thai khó tính, bà nói thế thì một mình em nói thế thì Ăn nói phải cho nó đàng hoàng vào. Không phải cậy mình có thai mà tí nói gì thì nói đâu. Có thai thì có thai chứ. Mình cũng phải biết người già người trẻ chứ. Em làm chủ cái căn nhà này à? Em nói Ở thế cũng ở thôi. được. Đi về với bố ở đi. Em nói thế em có dám làm thế đâu mà. Làm hay không làm em nói thế cũng không được. Em có lúc em nói trêu, nhưng người khác người ta không nghĩ em nói trêu không? Nói thế mà ai mà nghe được. Bách. Giả nhẹ. Ở được thì ở được thôi. Về ở với bố không chịu. Không đi đây, ở đây đây. Cái mồm của em bớt lại một tí không được không? Sao lúc nào cũng phải nói? Hả? Sao nói nhiều đấy? Thôi con này, ngồi xuống đi, bình tĩnh đi. Không nói nhiều nữa, mai mình cứ đi tìm phòng trọ cho cháu Sinh nó ở, xong là mình đi đón vợ của con về thôi. Không phải thế đâu, không phải cãi nhau đâu con ạ, cứ bình tĩnh đi. Phải nói một tí đấy mẹ. Ở nhà con mà suốt ngày đi nói bà thôi. Xong rồi làm khó cho vợ con nữa. Đấy, bao nhiêu chuyện bắt nguồn từ cái Sinh hết đấy. Đấy, lúc con ở thì nó lại tính khác, lúc con không ở nhà cháu Sinh nó lại thay đổi tính khác. Mẹ nói rồi mà, không phải sai đâu. Không nên cho ở đây đâu.
ở đây lâu dài là kiểu gì nhà mình cũng sẽ có chuyện rắc rối. Quyết định ngày mai đi tìm phòng trọ cho em ở nhà trọ nhá, nói nhiều đâu. Anh đi tìm được thì đi tìm, cấm tìm cái nhà như ngày trước nhá. Ở trong này chỉ có mỗi cái chỗ đấy là có nhà trọ Em không thôi. đi ở đấy đâu. Ở Tìm chỗ cái đấy thôi. nào tốt một tí thì em mới ở. Không có nữa đâu. Đâu em mới đi. Ở đấy được, ở được thôi, thế khó khăn quá, khổ quá thì đi về nhà với bố đây thôi. Đi, cứ ở đây. Bố em phải lo cho em ấy. Cứ ở đấy mà làm khó cho anh đâu. Anh bây giờ anh không quan tâm đâu. Có tâm thôi em ở đây. Tự đi mà ở nhà trọ khắc lo cho bản thân mình cũng được mà. Tiền nong anh khắc chu cấp cho rồi. Cứ suốt ngày cũng muốn đòi ở đây cơ. Thế bây giờ anh đi tìm đi. Tìm cái phòng trọ nào mà tốt một tí đi. Được, mai anh sẽ đi tìm. Cấm tìm cái nhà như ngày trước nhá. Lộ em mới ở nhá. Nhưng mà em mà đi ra đấy ở, anh phải tìm cái chỗ nào gần một tí. Xong em ra đấy ở, mỗi bữa ăn anh phải bảo vợ anh đưa đi cho em. Lại còn như thế nữa. Em tự nấu ăn không được à? Không nấu được đấy. Ngửi thấy mùi mỡ, mùi thức ăn là em buồn nôn. Em không làm được. Mà đưa cơm đi á, cũng phải thịt cá trứng sữa các kiểu em mới ăn được. Hợp khẩu vị em mới ăn được. Phải nấu lung tung em không ăn đâu. Người có bầu nó khác. Không phải cái gì cũng ăn được đâu. Em có phải bà chúa bà hoàng gì đâu mà em sao ra điều kiện nó khó thế à? Ai mà đáp ứng nổi. Bây giờ anh muốn em đi ra ngoài đấy ở, anh phải làm được như thế. Anh có làm được không? Bực mình lắm rồi đây. Cái lỗi này không phải lỗi của anh. Cũng là do anh phần chứ sao. Bao nhiêu chuyện là em gây ra, là em làm cho gia đình anh đến nông nỗi này, là em không thấy mình có lỗi à? Bây giờ em còn nói như thế được à? Chả có cái lỗi gì cả. Thôi con ạ, bây giờ mày nói thế này, con cứ chiều theo cháu Sinh đi. Đằng nào nó cũng mang cái thằng bầu ấy, là cái thai ấy là cũng là con của mình rồi. Bây giờ mình cứ chiều nó đi, xong là mình đi đón vợ mình đã, xong mình tính sau con ạ. Cứ làm thế đi, nghe mẹ đi. Mẹ Nhưng mà nhỡ mình làm như thế rồi lúc cái Sinh nó lại giở trò thì làm nào? Anh cứ làm tốt như thế đi. Em riêng em rất là nhiều kiểu, chiêu trò cũng nhiều. Được thế này là muốn đòi như thế kia. Riêng tính của em anh không phải là lạ gì hết. Biết thừa rồi. Bây giờ anh cứ làm được như thế đã. Bây giờ anh cứ làm được như thế đã đi. Sau này tính sau. Nhớ nhá, Cái chuyện này không làm anh sẽ đi tìm phòng trọ cho em. Nhớ là phải tìm cái phòng trọ tốt vào nhá. Anh sẽ đáp ứng đúng như tiêu chí của em nói ra nhá. Nhưng nhá, anh nói trước này, em phải ra khỏi nhà anh xong là ở đấy nhá. Đừng bao giờ về quấy nhiễu nhà anh nhá. Được chưa? Nhưng mà đi ra đấy ở chán lắm. Em bây giờ không có điện thoại này. Anh phải đi mua điện thoại cho em. Cái gì? Không có điện thoại mà anh mua cho á? Chứ còn gì nữa, em ở đấy một mình. Anh cho em ra đấy ở để dưỡng thai chứ không phải ở đấy mà cho em ở đấy để nghịch điện thoại đâu. Có ai không là việc của Bây giờ em. em ở đấy một mình, nhỡ em làm sao thì em gọi ai? Anh khắc liên hệ với chủ nhà trọ. Khủng, tự nhiên. Điện thoại mình khắc tự đi làm mất đi, bây giờ không có lại mượn cớ cái này để đòi anh mua cho. Không có đâu. Có cái điện thoại thôi mà cũng không mua được. Nhưng mà ở đấy em hàng tháng anh phải lấy tiền cho em tiêu vặt. Chứ Cô không ăn phải được đi bao ra nhiêu đấy lắm. ở đâu. Riêng cái khoản đấy Em thì còn không phải phải mua lo. quần áo, mua ấy nữa. Bây giờ bụng to rồi cũng phải mua áo bầu, áo ấy. Tiêu xài được bao nhiêu lắm. Ở đấy á, hàng tháng anh phải lấy tiền cho em. Lúc nào em cần tiền là anh phải đưa cho em luôn. Chứ không phải ở đấy xong rồi bỏ em ở đấy đâu. Chỉ cần anh đáp ứng được hết mọi yêu cầu của em, anh bảo em làm gì cũng được. Thôi con ạ, bây giờ cháu Sinh chịu đi ở riêng thôi thì mình cũng mừng rồi, để mai mình còn đón vợ con về thôi.
xong mình tính tiếp thôi. Nữa là mình đi Được. mua điện thoại nhá. Điện thoại anh không dám chắc, nhưng mà giờ nhá, tất cả những cái tiêu chí của em này, tất cả những cái thứ em mà em muốn đấy thì anh có thể đáp ứng được, nhưng mà chỉ ở mức độ phù hợp thôi nhá. Một khi mà đã ra những cái lý do mà không phù hợp ấy, ví dụ như người nhà anh không đáp ứng được ấy, là anh không bao giờ anh chấp nhận đâu nhá. Ví dụ như là bắt vợ anh đi làm việc này việc kia cho em ấy, Nhưng mà là anh nó- không thích như kiểu đấy đâu. Nó phải mang cơm đi cho em. Cơm lúc đấy tính sau. Tính sau là tính sao? Bây giờ em phải nói rõ ràng như thế. Cơm nước của em là gần như là anh mang cho, trừ khi anh bận thôi. Được, thế cũng được. Bây giờ cho vợ anh đi ra đấy thì biết đâu em lại làm gì vợ anh thì làm nào. Không tin tưởng em đâu. Làm gì? Anh với anh chỉ quan tâm Mà cái em đứa ở con đây trong bụng chả- thôi. Chán lắm. Chán là việc của em. Có lúc nào mà chị Cơm mà đi làm gì đưa em đi theo với. Bụng càng ngày càng to còn nói đi đâu. Thế rồi nhá, không nói nhiều đâu. Thống nhất như thế. Mai anh đi tìm cho phòng trọ cho, xong dọn đồ ra đấy mà ở. Được. Thế thôi. Nhất trí nha cháu nhé, không được thay đổi tính đấy nhé. Được, bây giờ anh phải đáp ứng hết mọi yêu cầu của Nhưng em. ngày mai em phải lên với anh để giải thích cho bố vợ anh biết là mọi chuyện như thế Đúng đấy con ạ. thì vợ anh mới về được. Chứ không bây giờ anh một mình anh nói bố vợ anh không nghe đâu. Anh tự đi nói đi, xong rồi đưa ông xuống đây xem có thấy em ở đây nữa không thì ông... Em phải lên. Không được đâu cháu ạ. Một mình con trai của bác lên thì ông không tin đâu. Bây giờ ông không tin, phải cả cháu lên nói đi. Bây giờ nhá, bố mẹ của Mận là cãi nhau rồi. Vì cái chuyện của em gây ra đấy. Bây giờ nếu mà em lên đấy mà anh mà đón được vợ anh về á, em phải xin lỗi. Xong mới được về. Xin lỗi rồi. Ai? Chuyện của ông bà đấy thì liên quan gì đến em? Người ta cãi nhau thì liên quan gì đến em? Mọi cái khúc mắc cái vã là từ cái chuyện của em với anh ra. Bây giờ anh đi đón vợ anh về á, bây giờ em giải thích rõ ràng rồi, em phải xin lỗi mọi người xong mới được về. Xin lỗi cả vợ anh nhé. Không phải đùa đâu. Anh cứ nói nhiều em có lâu mới đi. Tự Mỗi đi cái mà. phép tắc đơn giản như thế mà anh không hiểu à? Hả? Còn phải là con người không đấy? Ở chỗ nào cũng thế, suốt ngày chỉ biết đi bắt bẻ người khác, sao lúc nào cũng cho mình là mình là người có quyền. Ở nhà anh thì suốt ngày đi bắt nạt bà thôi. Thế có đúng không? Bắt nạt lúc nào? Lúc nào thì em tự biết. Chả làm gì cả. Bà giá này em làm gì? Anh không bao giờ anh muốn cái với em đâu. Anh nói 3 câu là anh không thể mà ấy được đấy nhá. Em nói một câu và anh muốn nói 10 câu rồi em nói gì? Anh là người Anh buồn cũng nhiều kiềm nhất. chế ở đấy. Riêng anh không thích con người thế đâu. Thôi con ạ, không nói nhiều nữa. Con cũng mệt như cả ngày rồi, mệt mỏi rồi. Bây giờ con cứ nghỉ ngơi đi, để mẹ làm cơm cho con ăn nhé. Không phải nói nhiều đâu, con mẹ. cũng mệt mỏi lắm rồi. Mày cứ ngồi nghỉ ngơi đi, tí nữa Để mẹ ngồi làm một lúc cơm con, cho con với bà ăn nhé. tí nữa con không làm, ngồi nghỉ một tí đã. Chẳng qua là nghĩ về mấy cái chuyện này mình nói nhiều, với lại nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe của mình đấy. Con không thích đâu, suốt ngày áp lực xong là cãi vã rồi là chuyện nọ lẫn chuyện kia. Đấy, còn công việc nữa con ạ. Tí con nghĩ nhiều là lũ lẫn đi là nhầm thuốc thang thế này thế nọ nữa là khó đấy con ạ. Chuyện này không phải vừa đâu. Cái gì Đôi cái lúc cũng thì phải bình tĩnh. Mẹ cũng buồn lắm chứ. Nay mẹ lên không thấy con dâu mẹ buồn lắm. giờ phải làm thế nào đấy để đưa được Mận về đã. Mai á, chỉ có cho cái Sinh lên trên đấy giải thích rõ ràng đi, nói thế đi, không là không được đâu. Bố của Mận này đến cũng bức xúc lắm ấy. Em không đi đâu. Chuyện của anh. Không đi không được. Chuyện đấy không phải em đi. Bây giờ em không đi giải thích thì làm sao mà bố của Mận mà hiểu được mà cho Mận về. Cháu Giờ phải đi đi. đón về là được. Cháu với bác với con trai Dễ của thế bác nhỉ? đi. Không phải cái nhiều. Hôm Trong nay- con mắt của em nhìn thì bảo là dễ thôi. Chứ bây giờ anh lấy con gái của người ta cơ mà. Bây giờ anh đi với người khác có thai thì làm sao bên gia đình người ta chấp nhận được. Nói một ít thì anh nói phát là em phải hiểu chứ. Còn phải anh giải thích cho.
Hôm nay bác lên đây không thấy cháu với con dâu của bác bức xúc lắm đấy, buồn lắm đấy, không phải chuyện trẻ con đâu. Cháu ạ, cháu phải hiểu, mai cháu phải đi theo bác với con trai của bác lên xin lỗi ông bà với lại cả con dâu của bác nữa. Chưa chắc là ngày mai mà đi ra em đi ra đấy giải thích mà bố Mận cho anh đón Mận về đâu. Trời thôi kệ chuyện của anh. Bây giờ là quan trọng nhất là do em nói đấy. Được rồi, biết rồi. Mà em Không ngày mai lên đấy lại nói với bố của Mận bảo là anh với Mận bỏ nhau xong là lấy cháu. Thế thì lúc đấy chẳng dở à? Thế là sống. Chẳng thế, nếu mà sinh ra đến nói như thế thì chẳng dở luôn à? bây giờ anh đi theo rồi còn sợ cái gì nữa? Không, nói trước cho em biết thế. Cái mồm của em đến lúc đấy em thay đổi phát là dở luôn. Chuyện này không phải đùa đâu. Biết rồi. Nói mai chuyện em với đi người mời- lớn có phải đùa mai đâu. em đi mời chị về được chưa? Nói chuyện với người lớn mà Nói cháu phải nhớ đấy. Chắc. Không được lập lạnh đâu đấy. không phải trẻ con đâu, con lại ủ mưu là chuẩn bị để làm cái gì đấy thì làm sao? Anh phải đề phòng trước. Thôi không nói nhiều nữa. Con đi nghỉ đi con ạ. Con cũng mệt mỏi lắm rồi. Không phải cái đâu. Mệt lắm rồi. Vì cái chuyện này mà thời gian này là ăn uống không ngon. Anh cứ chửi em nhiều. Sau này con em đẻ ra mà cáu gắt đúng không anh? Lý này vào lý nọ. Ba vô nhé. Cháu đi Vâng. đón bếp để làm cơm cho bà ăn nhé. Vâng.